Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Vượt Lên Chính Mình Vlog. Thì ngày hôm nay, sau khi mà thăm tháp Pô Sư Nư thì mọi người theo tôi khoảng 100 m nữa về hướng nam của tháp thì chúng ta sẽ lên lầu ông Hoàng. Và đây chính là một địa chỉ nổi bật đối với những cái bạn trẻ mà khi đến thăm ở khu vực Mũi Né. Cách đây hơn 100 năm thì lầu ông Hoàng chính là một trong những dinh thự đẹp nhất tại khu vực này, cũng là nơi gắn liền với mối tình của cố nhà thơ Hàn Mạc Tử với người tình của mình, đó chính là nàng Mộng Cầm. Lầu ông Hoàng vốn là biệt thự của một người Pháp tên là Ferdinand Orléans. Ông là công tước xứ de Montpensier, cũng là cháu nội của vua Louis I của nước Pháp. Vào thời điểm lúc bấy giờ, ông đã bỏ ra 82.000 đồng bạc Đông Dương để xây dựng cái dinh thự này. Và cho đến ngày nay, như chúng ta thấy thì dinh thự này hoàn toàn bị phá hủy, chỉ còn lại một tòa tháp duy nhất trên đỉnh đồi Bài Nài. Vào năm 1911, công tước de Montpensier thì ông đã qua Việt Nam theo những cái chuyến săn bắn của cái giới quý tộc Pháp lúc bấy giờ. Thì khi đến khu vực Phan Thiết này thì ông đã thấy một cái khung cảnh rất là hữu tình trên cái đồi Bài Nài. Lúc bấy giờ ông đã tìm cách mua lại cái khu vực này rộng khoảng là 536 m², cách tháp Pô Sư Nư khoảng 100 m. Tòa biệt thự này được khởi công xây dựng vào ngày 21 tháng 2 năm 1911 với quy mô là 13 phòng cùng với nhiều cái tiện nghi phụ trợ. Lúc bấy giờ đã có máy phát điện đặt dưới cái tầng hầm, cũng như là có những cái bể chứa nước mưa dùng được cả năm. Thì khi xây xong thì cái biệt thự này được xem là một trong những cái công trình hiện đại nhất của Bình Thuận lúc bấy giờ. Thì cái tên gọi lầu ông Hoàng xuất thân từ đây, theo cách gọi của người dân có dùng làng chài ven biển lúc bấy giờ để nói lên cái sự xa hoa quý phái của công tước người Pháp. Vào tháng 7 năm 1917 thì công tước de Montpensier đã bán lại cái biệt thự này cho một chủ khách sạn người Pháp tên là Brasset. Sau này thì vua Bảo Đại của chúng ta đã mua lại cái dinh thự này. Rồi đến năm 1945, khi quân Pháp quay trở lại Việt Nam thì đã cho xây dựng một hệ thống đồn bóp với nhiều lô cốt xung quanh ở cái vùng Phan Thiết này. Thì lầu ông Hoàng cũng có nhiều cái lô cốt xung quanh, và ở nơi đây thì diễn ra nhiều cái trận đánh ác liệt. Kể từ đó thì lầu ông Hoàng không được chăm nom cũng như là bảo quản, cho nên là nó hiện trạng ngày nay là xuống cấp một cách trầm trọng. Tên là lầu ông Hoàng thì nhiều người cái lại lầm tưởng rằng đây chính là từng qua tay của vua Bảo Đại, cho nên rằng đặt tên là lầu ông Hoàng. Nhưng thực sự cái tên lầu ông Hoàng nó xuất thân từ vị công tước người Pháp. Nó thể hiện sự giàu sang quý phái của tầng lớp quý tộc Pháp của lúc bấy giờ, mà cái biệt danh này do chính người dân ở khu vực xung quanh đây họ đặt cho cái dinh thự này. Thì dinh thự này sau thời gian bị bỏ hoang phế, và khi mà cái dinh thự này được nhiều người biết đến với là nơi chứa đựng cái cuộc tình của Hàn Mạc Tử và nàng Mộng Cầm, thì lúc bấy giờ nhiều người mới chú ý đến cái dinh thự lầu ông Hoàng. Và khi mỗi lần có những chuyến ghé thăm về Mũi Né đến tháp Pô Sư Nư thì nhiều du khách sẽ bước lên trên đây để một lần hồi tưởng về cái nơi mà chôn giấu cuộc tình của Hàn Mạc Tử và nàng Mộng Cầm, cũng như là xem lại cái nền móng phế tích cũ lầu ông Hoàng trước đây. Mộng Cầm thì quê ở Phan Thiết, nhà ở gần lầu ông Hoàng, nhưng thân sinh ra bà thì lại làm việc ở Nghệ An. Và ngày 17 tháng 7 năm 1917 thì bà được sinh ra ở Nghệ An, cho nên là tên cúng cơm của bà là Quỳnh Thị Nghệ. Sau đó bà được gia đình đưa về Phan Thiết để học trường Tây và sống chung với người cậu là nhà thơ Bích Khê. Vì sống chung với nhà thơ cho nên bà cũng có một chút xíu là máu thơ văn. Thì Mộng Cầm cũng thường xuyên viết bài thơ để đăng lên báo. Thì qua những vần thơ trên báo, Hàn Mạc Tử đã tìm đến làm quen, và sau này bày tỏ tình cảm với bà qua nhiều cái bài thơ. Bây giờ anh chị em theo chân mình bước xuống
một cái đoạn dốc dưới này để chúng ta tìm về cái nền móng cũ của cái dinh thự này. Tại vị trí này thì mọi người có thể nhìn thấy được toàn cảnh và có thể tìm lại được cái quy mô to lớn của cái dinh thự Lầu Ông Hoàng. Đối với nhiều người khi đến thăm tháp Bô Sơ Nư thì họ thường hay bước lên cái đỉnh đồi Bài Nài để ghé thăm Lầu Ông Hoàng. Tuy nhiên trong cái video này thì tôi sẽ bước xuống tận cái đỉnh dốc ở phía ngoài mé biển để quay cho mọi người xem toàn cảnh cái khu vực mà Lầu Ông Hoàng xưa. Mọi người có thể nhìn thấy có những cái bậc thềm bước lên và cái tường thành nó được xây dựng bằng đá học xanh thì rất là chắc chắn lúc bấy giờ. Thì cái lý do không được bảo tồn, không được bảo quản, không có người trông nom, cho nên là cái phế tích này nó rất là hoang sơ, thì cây cỏ thì nó rậm rạp và cái thời gian nó cũng bào mòn, dẫn đến là một số cái nền móng, một số cái vị trí bậc tam cấp, bậc thềm nó đã hư hỏng rất là nặng. Chỉ còn trơ trọi ở trên một cái đỉnh đồi này chính là cái ngọn tháp mà mọi người hay thường thấy, cũng như là cái ngọn tháp này nó đã vào rất là nhiều cái bức ảnh của các bạn mà đi đến đây để du lịch ở Mũi Né. Bây giờ tôi sẽ bước qua cái nhánh ở mé bên hướng Tây của Lầu Ông Hoàng để tôi quay lại cho mọi người xem rằng là cái vị trí này sẽ ngắm Lầu Ông Hoàng như thế nào. Thì ở vị trí này nó cũng có những cái bậc thềm để bước xuống. Chính từ những cái bậc thềm này và những cái tường thành, những cái nền móng cũ như thế này thì mọi người có thể hình dung ra đây thật sự là một công trình hết sức hiện đại vào thời điểm lúc bấy giờ. Thì cái biệt danh Lầu Ông Hoàng thì quả thật là xứng đáng. Đấy, cái bây giờ nó vẫn còn tồn tại một cái bức tường làm bằng đá học nha mọi người. Nếu như mà được bảo quản và được trông nom thì mình nghĩ cái vị trí này nó sẽ rất là đẹp. Đấy, từ đây là đứng nhìn lên là toàn cảnh khu vực Lầu Ông Hoàng. Nó không những là một cái ngọn tháp trơ trọi đâu, nó là một hệ thống tổ hợp với nhiều phòng ốc cũng như là nhiều cái tiện nghi thích hợp ở đây. Quay trở lại với câu chuyện của Hàn Mạc Tử và nàng Mộng Cầm thì năm xưa Hàn Mạc Tử từ Quy Nhơn để vào Phan Thiết thăm Mộng Cầm. Hàn hỏi ở đâu có cảnh đẹp thì đưa anh đến đó để thăm. Thì lúc bấy giờ Mộng Cầm đã đưa Hàn Mạc Tử lên Lầu Ông Hoàng. Đó là một ngọn đồi thấp, nhưng ở đó vào những cái đêm trăng thì nhìn cái cảnh Mũi Né rất là mờ ảo lấp lánh. Đèn ghe ở thuyền chài thì giống như là những cái ngôi sao sáng nằm ở trên biển. Nào ngờ trong cái chuyến đi này lại là chuyến đi sau cùng của hai người. Sau khi cái chuyến đi này, Hàn Mạc Tử quay trở ra Huế, sau đó vào Quy Nhơn để điều trị bệnh phong ở bệnh viện Phong Cùi Quy Nhơn, và cuối cùng ông đã mất ở đó và kết thúc cuộc tình rất là đau thương với nàng Mộng Cầm. Đây là lần thứ hai mà tôi trở lại với cái phế tích Lầu Ông Hoàng. Tôi sẽ quay rõ hơn để mọi người xem. Thì mọi người nhìn lên cái bức tường ở cái lầu tháp này, rất là nhiều tên của những người bạn. Họ đi Phan Thiết, họ đi Mũi Né, họ lưu lại những kỷ niệm ở đây. Bây giờ bên trong Lầu Ông Hoàng sẽ như thế nào? Thật sự thì bên trong Lầu Ông Hoàng đây là một kiến trúc khối hình hộp Chủ Nhật. Nó vẫn còn những cái thanh đà sắt ở trên, mọi người có thể thấy thanh đà sắt lớn Và tôi nghĩ rằng ở đây gồm có khoảng là 1 tới 2 tầng, có những cái ô cửa sổ để ngắm cảnh và có những cái lỗ thông gió. Nhưng bây giờ nó chỉ là một cái khoảng không trống hình hộp Chủ Nhật, không được trông nom, không được chăm sóc, cho nên là cái thời gian nó bào mòn, dẫn đến là nhiều cái hiện trạng của cái khối công trình này nó cũng như là xuống cấp rất là trầm trọng. Thì trong thâm tâm của tôi cũng như là nhiều người bạn sẽ nghĩ rằng nên bảo tồn lại cái khu phế tích này. Không những đây là nơi chứa đựng nhiều cái di tích, nhiều cái chứng tích lịch sử, mà là nó chứa đựng cả một cái tình yêu của một cố nhà thơ nổi tiếng của Việt Nam. Lại là một vị trí rất là đẹp để chúng ta có thể ngắm Phan Thiết vào những cái đêm trăng hoặc là những cái buổi bình minh. Thì thật sự thì từ lúc nãy giờ mình quay cho mọi người xem ở bên ngoài, mọi người có thể nhìn thấy cảnh biển của Mũi Né
rất đẹp khi đứng ở vị trí đồi bài nài này. Thật là buồn khi ngắm lầu ông Hoàng rơi vào hoàn cảnh như thế này. Lầu ông Hoàng đã không còn cái vẻ đẹp tráng lệ như xưa, mà thay vào đó là một trong những cái kiến trúc bị bào mòn theo năm tháng. Thế nhưng thì những ai mà đi Phan Thiết, đi Mũi Né thì dường như họ không thể nào bỏ qua cái phế tích lầu ông Hoàng. Bây giờ mọi người theo chân tôi xuống những cái lô cốt hoang phế ở dưới này. Thì những lô cốt này được xây dựng từ thời Pháp. Đây lô cốt đầu tiên, để tôi tìm đường vào cho mọi người xem. Đó, bây giờ thì cây cối nó mọc tùm xung quanh. Nó vẫn có những cái đường mòn nhỏ, thì chắc có lẽ là có những cái bạn trẻ cũng có cái sự tò mò và muốn đến đây khám phá, cho nên là tôi thấy ở trên cái đường đi nó vẫn có những cái dấu chân, những cái lối mòn nhỏ đi đến. Để tôi tìm đường vào trong cái lô cốt này để xem bên trong nó cái hiện trạng của lô cốt nó như thế nào. Mọi người thấy là có cái tháp Bô Sa Nư từ xa, mọi người có thể nhìn thấy rồi. Xung quanh là chỉ là cây cỏ rừng rậm rạp thôi, là không còn một cái gì gọi là bàn tay của con người ở đây nữa. Đó, hình như là cái lô cốt này là người ta đã bích lại rồi, bích cái lối vào trở lại rồi. Rồi để tôi vòng qua bên kia để tôi xem rằng cái lô cốt bên kia có vào được hay không. Thì phải khám phá ở lầu ông Hoàng thì phải khám phá cho tới cùng, để cho mọi người có cái nhìn rõ nét hơn, theo dòng lịch sử hơn, và trở nên yêu cái phế tích lầu ông Hoàng. Để mỗi lần mà khi mà có dịp đi Mũi Né, đi lên tháp Bô Sa Nư thì đừng quên lên lầu ông Hoàng. Thì ít người biết rằng cái địa chỉ lầu ông Hoàng là một nơi ngắm trăng vào ban đêm rất đẹp, ngắm thành phố Mũi Phan Thiết rất đẹp, ngắm cái làng chài rất đẹp luôn nha mọi người. Cũng như là đây là cái vị trí ngắm bình minh đẹp nhất tại Mũi Né. Rồi bây giờ để mình vào trong cái lô cốt này. Cái bên lô cốt này thì nó có đường vào, nó sự hoang phế. Đấy mọi người thấy ha, hoang tàn luôn. Nó được xây dựng từ xa xưa, cho nên tuy nhiên lô cốt thì được xây dựng chắc chắn, cho nên là những cái dáng vẽ cũ, những cái hộc đá, bờ tường đá nó vẫn còn. Chính nơi này là diễn ra những cái trận đánh ác liệt. Tuy nhiên trong cái video này thì mình không muốn nhắc đến những cái biến cố về lịch sử, về chiến tranh. Thêm một cái câu chuyện nữa mà tôi muốn gửi đến mọi người là trong quá trình xây dựng lầu ông Hoàng thì người Pháp đã phá bỏ cái cổng chính của cái tháp chàm Bô Sa Nư, cho nên là cái phế tích về cái cổng chính của tháp Bô Sa Nư bây giờ là không còn nữa. Đây quả là một điều rất đáng tiếc. Thì cái quả đồi bài nài này thì ngày xưa dân Bình Thuận người ta gọi là đồi Bạch Hổ, bởi vì liên quan đến có một con hổ sống ở trên khu vực rừng này. Và bên trái của tháp Bô Sa Nư và ở lưng chừng đồi ở khu vực lầu ông Hoàng này, đây là chính cái cánh đồng nghĩa địa của người Chăm xưa, hay người ta gọi là Mã Tần. Người Chăm thì có những cái câu chuyện về ma hời. Đó là những hồn ma trong những cái trận chiến, hoặc là những cái hồn ma đi tìm kho báu. Thì hàng trăm năm qua có nhiều kẻ liều mạng đã đi đào bới, kể cả quật mồ người Chăm xưa, để hy vọng tìm những cái kho báu mà chôn theo. Bởi những cái chân tháp có thể là kho vàng, có thể là chứa đựng cả một gia tài, châu báu của những ông hoàng bà chúa cách đây hàng trăm năm. Dưới chân đồi bài này thì có một cánh đồng mồ mã của người Chăm xưa. Thì cái cánh đồng này cũng từng bị những cái tên trộm cướp đến đây để đào xới, để tìm kho báu. Thì bây giờ mọi người tiếp tục theo tôi khám phá những cái lô cốt nằm ngay dưới chân của cái lầu ông Hoàng này. Thì bây giờ chúng ta bước vào trong cái gian phòng đầu tiên trong cái lô cốt này. Đấy, cảnh tượng hiện ra đó chính là sự hoang phế, không có bàn tay chăm sóc của con người, không có sự bảo tồn, thì cái thời gian nó sẽ bào mòn đi tất cả. Thì tường của lô cốt được xây dựng rất là dày, nó cỡ 50 nha mọi người, bằng đá xanh, đá học rất là chắc chắn. Thì ở vị trí này thì mọi người cũng có thể ngắm nhìn
ra biển thông qua những cái lô cốt này. Đó, biển Phan Thiết rất đẹp, rất là nên thơ, và đặc biệt khi ngắm biển mà đứng ở khu vực Lầu Ông Hoàng thì càng đẹp hơn nữa. Thì giờ đây thì chỉ có một mình tôi đứng trên khu cái phế tích Lầu Ông Hoàng này, và một mình tôi để quay lại những cái khoảnh khắc này ở những cái lô cốt ở khu vực Lầu Ông Hoàng để gửi đến mọi người xem. Thì thật sự một cảm giác buồn nó len lỏi trong cái từng tâm tư và cũng trong từng suy nghĩ của tôi. Buồn vì nhớ lại cái chuyện tình đau thương của Hoàng Mạc Tử và Mộng Cầm, cũng như buồn vì cái phế tích Lầu Ông Hoàng vẫn không được thay đổi nhiều so với trước đây. Và tôi mong muốn rằng cái phế tích Lầu Ông Hoàng nó sẽ tồn tại mãi mãi cùng với thời gian, để mọi người, những thế hệ trẻ sau này khi có dịp đến Phan Thiết, khi có dịp mà đi theo du lịch Mũi Né, hãy đến thăm Lầu Ông Hoàng để đem về cho mình những bức ảnh đẹp nhất, cũng như là nhớ lại nơi mà gắn liền với một mối tình của cố nhà thơ Hàn Mặc Tử cùng với nàng Mộng Cầm. Thì trong cái gian phòng này vẫn còn thêm một cái gian phòng nhỏ nữa nha mọi người. Đây, cái gian phòng nhỏ trong cái lô cốt này. Thì cái lô cốt này gồm có hai cái gian phòng, một lớn và một nhỏ. Thì cảm giác mà khi đi vào đây một mình thì thật sự nó cũng hơi là lạnh người nha mọi người. Tại vì cái vùng đất này là vùng đất dữ. Đây là nơi đã diễn ra nhiều trận đánh ác liệt. Thì thôi bây giờ tôi cũng xin tạm biệt cái phế tích Lầu Ông Hoàng. Rồi, sau lưng Vũ chính là Lầu Ông Hoàng. Đó là tất cả những gì cho chuyến đi ngày hôm nay. Vũ muốn quay lại cho mọi người xem khu phế tích Lầu Ông Hoàng không đơn giản chỉ là một ngọn tháp ở phía xa sau lưng, mà là một tổ hợp liên hoàn, bao gồm đây là những cái hệ thống lô cốt từ thời chiến tranh và đặc biệt của Lầu Ông Hoàng xưa. Nơi đây thì thực sự là ghi dấu ấn rất đậm nét đối với một cái nhà thơ, một thi sĩ nổi tiếng trong làng thơ Việt Nam, đó chính là Hàn Mặc Tử. Thì mọi người có dịp đến thăm Mũi Né, đến Phan Thiết, thì mọi người sau khi tham quan ở tháp Cô Sư Nư thì mọi người hãy lên khu vực Lầu Ông Hoàng, tại vì nơi đây phong cảnh rất là hữu tình, xinh đẹp. Đây, phía sau lưng Vũ đây chính là biển, và phía sau đây chính là cái phế tích Lầu Ông Hoàng. Tại nơi đây thì mọi người có thể hồi tưởng lại một cái kỷ niệm buồn, một cái chuyện tình buồn của nhà thơ Hàn Mặc Tử. Cũng như là mọi người đến Mũi Né này, đến đây hãy mang về cho mình một đẹp nhất của mình. Thì xin cảm ơn mọi người đã theo dõi cái video này. Mọi người vui lòng đăng ký và bấm vào like và chia sẻ để tôi sẽ làm ra những cái video mới tốt hơn nữa, chất lượng hơn nữa. Bây giờ tạm biệt Lầu Ông Hoàng, tạm biệt phố biển. Rồi, xin hẹn gặp lại mọi người ở video sau. Xin cảm ơn tất cả mọi người.